chịu ăn cũng như làm thơ thì giờ trong đầu anh cứ với nhớ đi cùng với em đi một đoạn đường dài chỉ một đôi nắm tay để đi sáng mai chỉ ăn nó phải ngày một ngày hai với em gần đầu cùng với nhau mãi mãi cuộc đời anh đã từng là bán nhạc cùng chỉ để em remix anh sẽ lên luôn để bay bổng chẳng không chân chổi chẳng còn được vuông lại để anh nói nhỏ em là cái gì cũng phải để anh nói ở mà thì ngáo ngáo biểu thì ngơ ngơ xem mình nói cái bất bình thế thì anh thì nên là ôm á em chuyện trò với em từ đêm đến sáng chẳng cần một dòng cà phê thế là không cỏ không men không rượu nhưng em vẫn cứ làm anh mê anh cũng yêu mà thân tình không nếu có là tình định với anh nhé nghe anh có tâm biểu không mà nói chuyện với em à say quá dừng lại nhé gửi thêm cái nữa lại thì mình tiếp phát mà lại đi chuyện khổ không có tiếng anh. Ê, rồi, rồi, rồi.